xin chào tất cả khán giả của My Idol TV, mình là Yambi. Đi học tại trường Cao đẳng Nghệ thuật Hà Nội và vẫn đi hát, cầu thủ đá bóng. Mũi học ngân hàng. Yambi bắt đầu ca hát từ năm 2007. Yambi đã bắt đầu sự nghiệp của mình với ca khúc Nothing in Your Eyes của Nữ City. Lệ đôi mắt em mới tìm về ai? Đừng có soi lòng, lệ đôi mắt em đang đi tìm về ai? Nhưng để thực sự được nhiều người biết đến hơn thì là ca khúc có lẽ là bắt đầu từ khi ca khúc Thu Cuối được ra mắt. Có lẽ nào em lại quên đi và có lẽ nào giọng hát có cảm xúc và quan trọng nhất là những cách để làm cho chạm được đến trái tim của tất cả người nghe. Đấy là điều quan trọng nhất để làm hài lòng tất cả mọi người, im lặng và tập trung hơn cho việc cho con đường âm nhạc của mình, đó là đi học nhạc và tập thể thao. Và những cái điều đó làm em đi quên đi những cái khó khăn, cái sai lầm là mắc phải. Có lẽ là những người bạn, chơi trong hip hop, cộng đồng hip hop underground, những người anh em sẽ là những người mà dễ để các bạn có thể chia sẻ nhất khi mà gặp chuyện. Năm ngoái đó là mất lòng tin của gia đình khi mà gặp phải rất là nhiều scandal, phải mất rất là nhiều thời gian, gần một năm mới có thể lấy lại được lòng tin của bố mẹ. Và hiện tại bây giờ thì ok hơn, gia đình sau những sự đó thì gia đình càng ngày càng ủng hộ hơn. Với nhau, chúng ta xóa hết tất cả các những điều mình làm sai trong vòng 2 năm gần đây, cái gì nguyễn. Sơn Tùng ATP là một người đàn em trong forum Lady Killer đã từ rất lâu rồi, và Sơn Tùng thực sự là một người rất là đa tài, rất là giỏi. Và hy vọng là em sẽ càng ngày càng thành công hơn. Hát tặng người yêu một bài hát và cãi nhau, mâu thuẫn. Đã từng sống thử rồi, cho mình rất là nhiều kinh nghiệm, trải nghiệm trong cuộc sống. Đó, Yambi đang muốn hướng mình theo một phong cách nhạc nhẹ nhàng hơn, để đến được nhiều, có thể nhiều người có thể cảm nhận được âm nhạc của mình hơn. Hiện tại thì Yambi đang thực hiện một mini album pop ballad cùng với người em họ của mình là nhạc sĩ Nguyễn Minh Tú. Ngoài ra thì Yambi còn đang thực hiện một mini album nhạc Ivy Wood cùng anh Toliver.